theo như lời đại sư huynh thì bọn chúng đã cố tình dùng Hoàng Lăng của Ân Thừa Phong để chỉ đường cho chúng ta. Chúng làm như vậy là để nhử chúng ta vào một cái bẫy to hơn, nhưng những chuyện này rốt cuộc có phải đều là do đám người Đường môn làm không? Sau khoảng thời gian khủng hoảng tinh thần giờ đây, khi nghe Chu Bá Vũ và Vô Tình phân tích, Lãnh Huyết đã bình tĩnh trở lại, nhận thấy truy mệnh không phải là đã tuyệt mệnh. Lãnh Huyết liền lấy lại được niềm tin và sự bình tĩnh thường ngày. Những mũi kim này được làm từ loại thép khác hẳn với những ám khí mà chúng ta từng đối đầu các cao thủ Đường môn. Nó mềm dẻo và mũi kim được tạo tác theo một cách khác hoàn toàn. Mặc dù những người này ra tay bá đạo như cách mà Đường môn vẫn làm, nhưng nếu nhìn kỹ thì thủ pháp và võ công của họ lại khác hoàn toàn. Hơn nữa hướng chỉ mà Hoàng Lăng để lại không hướng về phía mà Đường môn đang đóng quân, nó chỉ về hướng Tây Bắc, nơi đó chúng ta chưa thấy báo cáo có sự hiện diện của Đường môn mà là một thế lực bí ẩn mới nổi lên. Một thế lực bí ẩn mới nổi lên sao? Đúng vậy, tôi có nghe nói đến một tổng đã mới nổi lên ở đây. Chu Bá Vũ dù sao cũng là trấn chủ Bắc Thành nên có mối quan hệ rộng, sớm đã nghe phong phanh về một lực lượng bí ẩn mới nổi lên. Dù cho bọn chúng có là Vô Thượng Thiên Phủ hay Địa Ngục Môn thì vì các huynh đệ chúng ta nhất định phải tới đó một chuyến. Vừa nói Vô Tình vừa giơ cây kim mà bác phụ xà giác để lại lên giữ. Trở lại ngắm cảnh ở Kim Phong Tế Vũ Lâu, Tô Mộng Trầm sau khi nghe lý do mà Gia Cát tiên sinh đến đây thì hơi thoáng giật mình, y đưa tay lên che miệng giả vờ ho để che đậy đi khoảnh khắc đó. Giết tại hạ ư? Không biết hạng tiểu bối đã làm chuyện gì mạo phạm mà khiến Gia Cát tiên sinh lại phải trực tiếp xuất thủ ra tay. Ta phải làm vậy là vì muốn xử lý một sự việc đặc biệt rắc rối, phải ngăn chặn trước khi thảm kịch đó xảy ra. Nghe Gia Cát tiên sinh buông lời dằn mặt, Tô Mộng Trầm liền lên tiếng phân bua. Đại nhân, quả thực tai mắt của ngài rất tính nhạy, nhưng ai nói với đại nhân rằng Đường môn đã kết bè liên minh với Kim Phong Tế Vũ Lâu này? Kỳ thực Đường Bất Á lúc đó chỉ mới đến cùng Sái Kinh thừa tướng, bọn họ cũng mới chỉ đưa ra lời đề nghị. Tôi cũng chưa một lần gặp mặt Đường Thập Ngũ, chưa nói gì là đến chuyện liên minh liên kết cái chi. Tôi lo lắng vì tôi cảm thấy việc lâu chủ quyết định liên minh với thế lực thù địch này là cực cao. Chỉ riêng việc đối phó với Đường môn đã tốn kém không biết bao nhiêu máu của nhân sĩ Trung Nguyên. Nếu như giờ đây bọn họ có được sự hậu thuẫn của băng đảng lớn thứ hai ở kinh thành này thì e rằng đến lúc đó họa có thân tiên xuống cũng khó cứu. Nhằm đánh động Tô Mộng Trầm, Gia Cát tiên sinh tiếp tục thuyết giáo. Để có được Giang Sơn như hôm nay, không biết bao nhân sĩ các đời trước đã phải ngã xuống, trong đó cũng có không ít máu xương của nhà họ Tô, nhưng nay thủ trong giặc ngoài cảnh binh đao lại một lần nữa có thể sẽ diễn ra. Nghe Gia Cát tiên sinh nói đến đây, chợt hai khóe mắt của Tô Mộng Trầm chợt ngấn lệ. Đúng vậy, để có được tống triều định Giang Sơn như ngày hôm nay, ba đời nhà họ Tô đã vào sinh ra từ không biết bao phen, lòng trung hiếu với xã tắc này là không phải bàn cãi, nhưng rốt cuộc đến đời của ta thì dường như công lao ấy đã đi vào quên lãng. Cho dù việc ngăn chặn sự liên kết của Đường môn với các tà phái ở kinh thành có thành công thì việc Đường Thập Ngũ tiến sâu vào nội bộ triều đình cũng không còn xa nữa. Đầu tiên hắn ta dùng tiền bạc, rượu ngon và gái đẹp để hối lộ Sai Kinh, sau đó dùng Sái Kinh làm trung gian để kết liên minh với Lục Vân Bán Đường và Kim Phong Tế Vũ Lâu. Ta chỉ thắc mắc một điều, tại sao Đường Thập Ngũ còn kéo dài thời gian tấn công tổng lực? Với những manh mối từ vụ án của Thiết Thủ cùng những hành động mà Đường Thập Ngũ đã làm, Gia Cát tiên sinh đã có thể đoán được âm mưu tiến chiếm Trung Nguyên của hắn. Với thế trận mà Đường Thập Ngũ đã giăng ra, trong lòng của Gia Cát tiên sinh lúc này cũng thầm thán phục trí tuệ và động cơ phi thường đó. Ông ta vẫn còn ghi nhớ rất rõ sự chiến bại của mình trong quá khứ khi đối đầu với hắn ta. Tô gia vẫn là Tô gia, cho dù kẻ đến có mạnh hơn gấp 10 lần Đường môn thì gia tộc của ta vẫn không thể bị chi phối. Còn về mối quan hệ với Đường môn thì suốt hơn 10 năm qua tôi không hề thấy họ có chút biểu hiện nào là muốn thôn tính Trung Nguyên. Thấy Tô Mộng Trầm mồm miệng leo lẻo có ý che giấu tham vọng của Đường môn, Gia Lượng tiên sinh liền tung bài ngừa. Liên minh liên kết chính là mầm mống của phản loạn, lúc này ngoài việc rút lui thì không còn lựa chọn nào để thoát khỏi sự sa ngã và vọng tưởng. Các hạ nên hiểu rằng nếu môi mà hở thì ắt răng sẽ lạnh, đến khi đó nó sẽ chỉ làm hại cho chính bản thân Tô gia mà thôi. Hãy tỉnh táo với những miếng bánh mà Đường môn đã tô vẽ ra cho các hạ. Không biết có phải là do những lời nói mà Gia Cát tiên sinh vừa phun ra đã đánh trúng tim đen, hay là vì gió lạnh mà khiến Tô Mộng Trầm chợt ho lên dữ dội. Tại hạ mạo muội hỏi thẳng luôn tiền bối, tại sao ông lại cho rằng ta sẽ liên minh với Đường môn, có bằng chứng gì hay đây chỉ là suy đoán? Hỏi xong Tô Mộng Trầm lại càng ho dữ hơn, rốt cuộc tên trùm xã hội đen ở đất kinh thành này đang mắc phải căn bệnh gì mà lao khổ như vậy? Rất đơn giản, nếu liên minh với Đường môn thì Kim Phong Tế Vũ Lâu sẽ có cơ hội lật đổ Lục Vân Bán Đường để trở thành thế lực mạnh nhất ở kinh thành. Đúng là một ý kiến rất hay, trí tuệ của Gia Lượng tiên sinh quả là cao minh nên mới vẽ ra được một kịch bản hay như thế. Nếu quả thực như vậy thì việc đạt được mong muốn đó sẽ tiết kiệm cho tại hạ rất nhiều thời gian.
Lâu chủ tự tin trong mối liên minh này với Đường Môn là vì các hạ đã nhìn thấy sự thiếu bền vững của họ, các hạ tự tin rằng sẽ không bị họ chi phối quá nhiều. Điều này thì tiên sinh quả là đã nói đúng. Trước những lời bóc mẽ của Gia Lượng tiên sinh thì đây là lần đầu tiên Tô Mộng Trầm thừa nhận chủ ý này. Khi đó từ đỉnh Kim Phong này các hạ có thể một tay che trời mà hô mưa gọi gió, cả thiên hạ lúc này sẽ phải hướng về Kim Phong Tế Vũ Lâu mà chiêm bái sự hùng vĩ của nó. Khi nghe Gia Cát tiên sinh nói tới đây thì giấc mơ được trở thành kẻ đạp lên đầu thiên hạ lại trỗi dậy trong tâm trí của Tô Mộng Trầm. Lần đầu tiên anh ta nở một nụ cười trong buổi tâm giao này, đôi mắt của anh ta tựa như luôn ngủ say chợt mở to ra toát lên chiến ý đến nghẹt cả thở. Không đúng, lời này của tiên sinh không đúng, không chỉ là một cái lâu bé tí như tổ chim thế này, cái mà ta muốn là hàng hà những tòa lâu với sắc màu rực rỡ, đó sẽ là một kinh đô hoa lệ xưa nay chưa từng có, ta muốn mình làm vua. Để đạt được sở nguyện thì kẻ có tham vọng phải không ngừng rèn luyện. Tô Mộng Trầm biết rằng để đạt được điều mình muốn thì cần phải có nền móng vững chắc, nên trong nhiều năm đã không ngừng bang giao hợp tác với nhiều thế lực, anh ta đã gây dựng được một hệ thống vận hành hết sức hiệu quả và thông suốt. Để tránh đánh động đến triều đình và các nhóm lợi ích khác, Tô Mộng Trầm đã đưa tổ chức của mình vào hoạt động bí mật. Nguồn thu chính của Kim Phong Tế Vũ Lâu đến từ việc buôn lậu và bảo kê. Không chỉ tích lũy của cải, Tô Mộng Trầm cũng dày công nghiên cứu kinh thư về cách dụng binh trị quốc. Trong đầu của anh ta, vương quốc tương lai sẽ bắt đầu từ chính nơi đặt Kim Phong Tế Vũ Lâu này. Lâu chủ tin rằng với nguồn lợi thu được từ việc liên minh với Đường Môn, nó sẽ giúp các hạ sớm đạt được vọng tưởng của mình ư? Nhưng nó còn có ý nghĩa gì khi sự thành công đó được xây lên từ vô số xương máu của những thường dân vô tội? Vọng tưởng ư? Đúng, chỉ có hai con đường, một là chạy trốn, hai là đối mặt. Tô gia này đã bị người ta coi thường quá lâu rồi, ta sẽ là người thay đổi điều đó. Nhưng tôi thấy tiên sinh hôm nay đến đây cũng chỉ là vì tư tình. Điều ngài quan tâm lúc này và cũng vì thế mà gây áp lực lên tôi là vì cái tên đệ tử Thiết Thủ đó. Các hạ nghĩ vậy sao? Đúng hay không thì chỉ có tiên sinh biết rõ nhất. Tô Mộng Trầm chợt phát hiện ra mình nói dài thành ra nói dài. Củ cưa một hồi anh ta đã lộ ra ý đồ bất chính với triều đình, thế nên bẻ câu chuyện sang một chiều hướng khác. Thiết Thủ đang chờ để đưa ra xét xử. Đến lúc đó Tô lâu chủ có thể đứng ra làm chứng rằng y vô can, có được không? Tất nhiên là không. Thấy Tô Mộng Trầm nói vậy, Gia Cát tiên sinh liền buông lời nhờ vả, nhưng Gia Cát chỉ nhận lại được một lời nói lạnh còn hơn băng. Biết không thể thương thảo, Gia Cát tiên sinh đành vào thẳng vấn đề. Nghe nói các hạ có tài dùng đao quán tuyệt, vậy thanh đao đó đang ở đâu? Trong tay áo của tôi. Liên minh mà các hạ đang tham gia sẽ gây nên một cơn hạo kiếp, là bổn quan của triều đình, ta không thể để chuyện đó xảy ra. Nếu lâu chủ buông đao dùng lại, ta sẽ bỏ qua mọi chuyện, hy vọng lâu chủ theo bước tiền nhân bảo vệ Giang Sơn này. Mỗi người có một chủ ý của riêng mình, tôi tin sự lựa chọn của tôi là tốt nhất cho Kim Phong Tế Vũ Lâu này, cho dù ngọc nát vàng tan cũng không có gì thay đổi được chủ ý đó. To be continued.